Xin chào các bạn và chào mừng các bạn đã trở lại với channel của mình. Hôm nay thì mình sẽ unbox một vài món đồ mà mình đã pick up gần đây. Như các bạn có thể biết thì Supreme đã vừa drop cái bộ sưu tập Spring Summer 18 và mình cũng khá là may mắn khi đã có được một số món đồ ở đây. Như các bạn có thể biết hoặc không thì Supreme luôn luôn drop những bộ sưu tập mới của mình vào mỗi thứ 6 hàng tuần. Thì tất cả món đồ mình có ở đây thì đều là từ week 1, tức là tuần đầu tiên. Ngoài Supreme ra thì mình còn có một đôi giày khá là thú vị và mình sẽ để dành nó ở tận cuối cùng. Không mất nhiều thời gian nữa, cùng mở thôi. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu với gói hàng ở trên cùng. Thì các bạn có thể thấy đây là một chiếc túi Supreme. Tất cả những order của Supreme đều đi với một cái túi và một số những cái sticker ở bên trong. Đây là sticker của Supreme để mình cắt ra. Ở đây thì có một cái sticker logo bình thường luôn luôn đi kèm. Đây là một cái sticker của một collab gì đấy mình không nhớ. Một cái khác nữa. Ngoài ra còn có một cái món đồ mà mình khá là bất ngờ, đó chính là những cái hạt giống ở đây. Đây là một gói hạt giống của Supreme. Bỏ một cái tầm thường này sang một bên. Thì ở bên trong này có một pack tất của Supreme. Thì cái này mình chỉ là add thêm một card cho nó đỡ phí cái tiền shipping thôi. Cái này thì không có gì đặc sắc cả, chỉ là có chữ Supreme ở góc thôi. Món đồ còn lại đó chính là một cái áo. Cái áo này có tên là Fuck the World Tee, tức là cả thế giới. Để mình bóc nó ra. Đây là một cái áo khá là đơn giản, có chữ Supreme màu đỏ ở giữa. Đằng sau thì có chữ Fuck the World. Đây là một chiếc áo size M. Tuy nhiên là các bạn thấy nó khá là to. Mình quyết định cóp cái áo này tại vì nó có cái chữ Supreme ở đây khá là nổi, màu đỏ với cả màu xám. Ở đây thì có ghi là pre-shrunk, tức là đã co rồi. Mùi rất là thơm. Tuy nhiên là chất liệu hơi cứng, không biết giặt nó có đỡ không. Đây mình sẽ mặc thử nha. Các bạn thấy sao? Cảm thấy khá là vừa, hơi rộng một tí, nhưng mà mình thích mặc rộng rộng. Ok, và đây là cái áo đầu tiên, để mình cởi ra. Ok, vậy thì bỏ gói hàng sang một bên. Bây giờ sẽ đến với gói hàng tiếp theo. Mình biết trong này là gì. Là một chiếc túi Supreme nữa. Mình đã bảo là order nào cũng có túi Supreme vào. Trong này thì chỉ có một cái sticker thôi. Thì đây sẽ là một cái túi Supreme.
Cái túi Supreme khá là to so với cái túi mà mình đã từng sở hữu ở đây. Đây chính là chiếc túi. Có vẻ là nó hơi bị chìm vào cái màu áo nhỉ. Để mình sẽ thay lại cái áo. Ok, bây giờ thì các bạn có thể nhìn rõ được. Đây chính là cái túi mà mình đã cóp được ở trong season 2017. Và đây chính là season mới nhất. Thì các bạn có thể so sánh này. Chất liệu không mềm lắm. Cái dây này hơi cứng. Vậy là đã hết những món đồ Supreme. Thực ra là vẫn còn nhưng mà những món đồ đấy chưa ship đến nhà mình. Thế nên là mình nghĩ là các bạn phải đợi rồi. Ok, cuối cùng thì khá là may mắn khi mà đồ của mình đã về kịp để mình có thể làm nốt cái video này cho các bạn. Vậy thì tiếp theo sẽ là một món đồ Supreme nữa. Và nó ở ngay đây. Mình sẽ cắt nó ra. Lại là một chiếc túi Supreme rất là quen thuộc. Ở bên trong thì có sticker. Nhưng mà sticker này lại khác cả sticker ở gói pack hàng lần trước. Lại là một gói hạt nữa. Cái này thì là một bản collab. Mình nghĩ là khá là nổi bật ở trong cái season lần này. Và ở đây thì có cái Supreme chair. Đây thì là có cái sticker Chicken Dinner. Và chiếc áo này cũng là chiếc áo Chicken Dinner size medium, màu trắng. Mùi thơm quá. Tôi ngửi thấy mùi gà các ông ạ. Tôi ngửi thấy mùi cơm gà. Đây chính là chiếc áo Supreme Chicken Dinner. Để mình mặc thử xem sao. Ở đây thì có cái đĩa cơm gà và có chữ Supreme. Đĩa cơm gà thì còn có 3 cái đùi gà, một ít rau. Không biết như nào nhưng mà mình cảm giác là chiếc áo này, chiếc áo Supreme này, chất liệu có vẻ mát và cứng cáp hơn là chất liệu này. Chất liệu này mình mặc và cảm thấy rất là nóng. Cái này thì sờ vào rất là mát. Trước cái season này thì Supreme đã cho cái review về cái hình ảnh của cái áo này. Và mình thấy là có rất nhiều những bình luận trái chiều về cái áo này trên Instagram. Có những người thì bảo nó thực sự là rất là xấu, nhìn nó kiểu ngớ ngẩn ấy. Nhưng mà thực sự là mình thích những cái ngớ ngẩn. Thế nên là mình đã quyết định mua nó. Nhìn khá là ngu. Ở đằng sau thì trắng trơn không có gì cả. Vậy là đã hết về quần áo. Và bây giờ sẽ đến một đôi giày. Ở trên vỏ hộp thì các bạn có thể nhìn thấy logo Nike Air Force One. Thì tất nhiên đây sẽ là một đôi Nike Air Force One. Cùng mở hộp ra nhá. Nhìn vào cái túi này thì chắc các bạn đã biết cái đôi giày bên trong này là đôi giày gì rồi. Ở đây mình có đôi giày này có tên là Nike Air Force One Squat Pack. Như cái tên gọi của nó thì đôi giày này đi cùng một cái gói có logo Nike ở trên và có hàng sa số những cái squat đủ mọi màu sắc ở trong này. Ở đây thì mình có một đôi Air Force One nhìn rất là bình thường thôi, không có gì đặc biệt cả. Tuy nhiên là cái đặc biệt ở đây là các bạn có thể thay thế được cái dấu squat ở đây bằng những cái squat ở trong cái pack này. Các bạn có thể tháo nó ra và lắp một cái squat khác vào. Hơn nữa thì ở trên lưỡi gà các bạn có thể tháo được cái tab Nike này ra. Các bạn có thể dán những cái hình khác vào ở đây. Theo mình thì cái đôi này có ý tưởng dựa trên cái đôi Air Force One kết hợp với Travis Scott. Theo mình thấy thì cái ý tưởng DIY của Nike này khá là hay, khi mà Nike đã tạo cho các bạn sự tự do để các bạn có thể thỏa sức sáng tạo đối với đôi giày của mình. Chất lượng da của đôi giày này thì cũng không khác gì những cái đôi giày Air Force One bình thường. Để mình thử nốt cái chiếc giày này xem màu sắc như nào nha. Các bạn thấy sao? Ok, vậy thì sẽ xong cái đôi giày này. Và bây giờ thì sẽ đến với một món đồ cuối cùng của chúng ta trong video này. Ở đây thì mình có một cái hộp to đùng.
Ở đây thì mình có một hộp Vans và có thể sẽ có một vài bạn tự hỏi là tại sao cái hộp Vans lại khác với cả những hộp Vans bình thường như thế. Thì mình xin trả lời đó chính là đây là hộp Vans fake, mình đùa thôi, đây là hộp Vans kết hợp với cả Supreme. Hộp Vans này là hộp Vans chỉ dành cho những cái collab với cả Supreme, theo mình biết là như vậy. Tầm cao su ạ. Ở đây thì mình có một đôi giày của Vans kết hợp với Supreme. Và đôi giày này có tên đầy đủ là Vans Slip-On Bro School Pie. Một đặc điểm đầu tiên mà mình chú ý đến đó chính là cái tag của đôi giày này. Cái tag có chữ Supreme và có logo của Vans ở trên. Mình không thích cái đôi giày này lắm, tại vì thực sự là cái họa tiết này nó rất là hầm hố. Tuy nhiên là mình vẫn quyết định ken đôi này, tại vì đôi này có một điều rất là đặc biệt và đúng vậy, đôi giày này là một đôi giày có thể phát sáng ở trong bóng tối, hay còn được gọi là glow in the dark. Ngoài ra thì đôi giày này cũng với bề ngoài như này thì chả khác gì một đôi slip-on bình thường cả. Nếu các bạn không biết thì chả ai bảo đây là Supreme cả, tại vì ở trên cái phần upper này mình không thấy chữ Supreme ở đâu. Và cuối cùng thì đây chính là những món đồ mà mình đã mua được trong thời gian gần đây. Nếu các bạn thấy video này thú vị và bổ ích thì đừng quên like, share và subscribe channel của mình. Cũng đừng quên là follow mình ở trên Instagram, tại vì mình sẽ post những tấm ảnh outfit của mình ở trên đó. Ngoài ra thì mình đã quyết định là sẽ livestream ở trên Instagram vào mỗi thứ Bảy hàng tuần. Thế nên là các bạn hãy follow mình ở trên Instagram để chúng ta có cơ hội được nói chuyện trực tiếp với nhau. Tạm biệt và hẹn gặp lại.